khạch ở gà là một trong những căn bệnh khá phổ biến đối với nông hộ, các trang trại chăn nuôi gà. Bệnh gây giảm hiệu suất chăn nuôi gà một cách đáng kể nhưng lại không có nhiều dấu hiệu điển hình, khiến cho việc phát hiện và điều trị bệnh trở nên vô cùng khó khăn. Vì vậy hôm nay kênh Dr. Vet sẽ cùng bà con tìm hiểu về bệnh CRD hay bệnh gây hen khạch ở gà và cách điều trị dứt điểm bệnh. Bệnh hen khạch hay bệnh CRD là bệnh do vi khuẩn Mycoplasma gallipectium gây ra. Đây là vi khuẩn gam âm, không có vách tế bào. Nếu nhìn dưới kính hiển vi sẽ thấy giống như một số tế bào ở động vật nhỏ. Vi khuẩn gây hen khạch ở gà sống chủ yếu trong cơ thể gà. Nếu ở niêm mạc thì chúng có thể sống lâu hơn từ khoảng 4 đến 5 ngày hay sống 18 ngày trong lòng đỏ trứng gà. Tuy nhiên, nếu ở ngoài cơ thể gà thì chúng chỉ sống được từ 1 đến 3 ngày. Vì vậy, vi khuẩn này rất dễ tiêu diệt bởi các chất khử trùng, trong đó các sản phẩm khử trùng như Belucid, Iodium A+ đều có hiệu quả rất tốt. Gà chủ yếu lây bệnh qua các con đường như sau: lây từ gà đang mắc bệnh, lây từ bố mẹ sang con thông qua trứng, lây qua các con vật trung gian trong chuồng trại như gián chuột, lây lan qua quá trình giao phối giữa gà trống và gà mái. Do con đường lây lan dễ dàng khiến tình trạng bệnh ngày càng trở nên nghiêm trọng nếu không phát hiện bệnh kịp thời. Thời gian ủ bệnh ở gà tương đối lâu, từ khoảng 3 đến 4 tuần, với các tình trạng bệnh như sau. Khi mới nhiễm bệnh, gà có tình trạng giảm ăn, chảy nước mũi, ban đầu dịch trong nhưng đặc dần và chuyển dần sang nhầy trắng. Sau khi mắc bệnh được từ 3 đến 4 ngày, gà chuyển sang tình trạng bị hen, khò khè, gà bị khó thở, nhất là vào ban đêm. Ngoài ra, gà còn có biểu hiện như sưng mặt, viêm kép mặt mắt, chảy nước mắt, sưng đầu, gà trở nên gầy ốm, gà đẻ giảm sản lượng trứng, trứng ấp lở cho da gà con yếu ớt. Sau khi mổ khám bệnh tích, có thể thấy rõ các triệu chứng như sau: đường hô hấp, xoang mũi xuất hiện hiện tượng viêm dịch nhầy đặc, thanh khí quản xuất huyết, khí quản, phế quản xuất huyết, có bọt khí. Nếu bệnh hen khạch ở gà chuyển nặng sẽ thấy có các cục màu vàng nhạt trong ống khí quản, phế quản. Phổi có hiện tượng bị viêm, khi cắt ngang phổi sẽ thấy trong phế nang chứa dịch, túi khí bị mờ đục, có bọt khí. Khi phát hiện gà mắc bệnh CRD cần được điều trị sớm, tránh việc lây lan cho cả đàn và tình trạng bệnh ngày càng trở nên nghiêm trọng, gây tổn thất kinh tế. Hiện tại trên thị trường có rất nhiều loại thuốc chữa bệnh CRD, nhưng tiêu biểu nhất chính là Docin 200WS của công ty Interchim Hà Lan hay Tilodoc WS của công ty VB Pharma. Những loại thuốc này có các thành phần chính giúp điều trị gà bị hen khạch rất hiệu quả, được các chuyên gia, bác sĩ tin dùng. Với liều dùng cụ thể như sau: sử dụng 1 kg Docin 200WS cho 1.000 đến 2.000 lít nước, uống liên tiếp từ 3 đến 5 ngày, giúp phòng và điều trị các bệnh hô hấp, đặc biệt là bệnh CRD hay chính là bệnh viêm đường hô hấp ở gà một cách dứt điểm và hiệu quả nhanh sau khi sử dụng, phòng tránh, giảm nguy cơ tái nhiễm, giúp bảo vệ đàn gia cầm một cách toàn diện. Ngoài ra, chúng ta cần có các biện pháp phòng tránh bệnh CRD bằng cách luôn giữ vệ sinh chuồng trại khô ráo, sạch sẽ, thoáng mát vào mùa hè và đủ ấm vào mùa đông. Có thể sử dụng Deson Super để khử khuẩn, khử nấm mốc chuồng trại, giúp hạn chế vi khuẩn phát triển gây hại đến sức khỏe đàn gà trong trại. Cần sàng lọc giống gà tốt, đảm bảo bố mẹ không bị bệnh, dẫn đến lứa gà con bị lây nhiễm, khiến sức đề kháng yếu, không đảm bảo được hiệu quả kinh tế.